Hey, xin chào 500 anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip này thì chúng ta sẽ cùng xem chi tiết về bộ kỹ năng của anh chàng máy bay ném bom sẽ xuất hiện ở trong phiên bản 13.0 sắp tới đây. Ok. Rồi, video clip này vẫn được làm ở trên điện thoại và hy vọng các bạn sẽ bỏ qua những cái khó chịu gặp phải ở trên cái video clip này nhé. Rồi trước khi đi vào phần chi tiết thì đừng quên để lại một nút like, share và subscribe channel của tôi nhé. Ok, let's go. Rồi, anh chàng dành cho máy bay ném bom này cùng xuất hiện với nữ sĩ quan pháo binh mà tôi đã giới thiệu ở trong video clip gần nhất rồi. Và trong ngày hôm nay chúng ta sẽ xem anh chàng dành cho máy bay ném bom thế hệ thứ 5 này có điều gì đặc biệt. Trước tiên thì anh ta cũng xuất phát từ một phe có tên là phe Liên minh Tự do. Anh chàng này là một sĩ quan miễn phí. Chúng ta có thể sở hữu được anh chàng này thông qua việc nâng cấp bất kỳ một đơn vị không quân nào lên level 80 là đều có thể sở hữu được anh chàng này rồi. Ok. Rồi chúng ta sẽ cùng xem chi tiết về bộ kỹ năng của anh chàng này. Nhưng mà trước khi đi vào chi tiết bộ kỹ năng thì chúng ta sẽ thấy cái thuộc tính của anh chàng này có hai cái thuộc tính khá là đặc biệt. Một là bomber thì không nói làm gì, nhưng có một cái thuộc tính là trap. Cái trap này giống với kỹ năng của anh chàng El Castro, tức là sẽ có khả năng gây bất động mục tiêu trong mỗi lần ném bom. Và chúng ta sẽ cùng xem chi tiết nó như thế nào. Trước tiên là kỹ năng chiến thuật. Kỹ năng này là khi mà triển khai, khi mà cái đơn vị máy bay ném bom của chúng ta, cứ mỗi một lượt bom nó sẽ gây ra lượng sát thương cho mục tiêu với cái hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan là 1100. Và cái này sẽ được giảm đi 20% cho mỗi mục tiêu tiếp theo. Trong trường hợp này các bạn có thể hình dung đến việc triển khai anh chàng này cho các máy bay của Liên minh Tự do thì nó ném được 7 ô. Vậy thì những mục tiêu tiếp theo sẽ bị giảm đi 20% sát thương để tránh trường hợp là sĩ quan này là quá là im ba. Và khi mà sĩ quan này gây ra được sát thương thì nó sẽ khiến cho mục tiêu bị trap, tức là bị bất động, bị đứng im trong vòng 1 giây. Và nếu như chúng ta nâng cấp được kỹ năng này lên level 5 thì nó có thể gây bất động trong thời gian tối đa là 2 giây. Và cái này có thể được lặp lại mỗi lần ném bom. Cái phần bất động này nó giống với kỹ năng của anh chàng El Castro. Thì các bạn có thể hình dung là anh chàng này là một trong số những phiên bản cải tiến của anh chàng El Castro mà chúng ta đã từng sở hữu trước đây. Kỹ năng bất động này khá là khó chịu đấy, đúng không? Rồi, kỹ năng thứ hai là một kỹ năng tấn công mà chỉ có thể áp dụng được cho các máy bay ném bom. Kỹ năng này là tăng sát thương của các đơn vị bomber lên 15%. Và khi tấn công vào một mục tiêu là các đơn vị lính của đối phương thì các quả bom này được tăng thêm 15% nữa, nâng tổng số lượng sát thương được tăng thêm thành 30%. Sở dĩ nó có dòng số 2 là để tránh trường hợp máy bay ném bom của Liên minh Tự do áp dụng cái phần hệ số sát thương được tăng thêm này lên các căn cứ. Đó. Thì nếu như chúng ta ném bom vào các mục tiêu là căn cứ của người chơi khác thì chúng ta sẽ chỉ được tính 15% thôi. Còn nếu như chúng ta ném vào các đơn vị là lính ở ngoài chiến trường thì chúng ta sẽ được hưởng thêm 15% nữa là 30%. Kỹ năng thứ ba là một kỹ năng dạng phòng thủ. Kỹ năng này có thể học được cho cả tiêm kích luôn. Đó là tăng kháng sát thương lên đến 25%, rất đơn giản. Kỹ năng thứ tư là một kỹ năng dạng cân bằng và dĩ nhiên là có thể học được cho tất cả các loại không quân bao gồm cả tiêm kích và máy bay ném bom. Tăng hỏa lực 35% và độ bền 15%. Đây là một kỹ năng khá là tuyệt vời. Trong trường hợp mà chúng ta chưa có đủ điều kiện để nâng cấp thức tỉnh anh chàng này thì cái kỹ năng này chúng ta cũng có thể học để đưa cho các sĩ quan khác của chúng ta có thể học được. Và khi các bạn nâng cấp cả 4 kỹ năng này lên level 5 thì chúng ta có thể đánh thức được anh chàng này. Thì cái kỹ năng thức tỉnh của anh chàng này sẽ là cải tiến của kỹ năng chiến thuật. Đó là cái kỹ năng thức tỉnh của anh chàng này nó nói rằng là khi mà chúng ta gây ra sát thương cho một mục tiêu thì nó sẽ có thể gây ra thêm cho hai cái đơn vị lính ở xung quanh cái mục tiêu, cái địa điểm ném bom chính, địa điểm ném bom chính của nó nữa, thêm một cái hệ số sát thương là 1100 nữa. Thì cái này các bạn nếu như những ai mà đang chơi máy bay ném bom của Nga hoặc là của Đức là chúng ta sẽ thấy nó rất rõ ràng là chúng ta chỉ có một ô lưới ở trên bản đồ để ta target vào mục tiêu. Nhưng nếu trong cái ô lưới đó, xung quanh ô lưới đấy có thêm những mục tiêu khác đứng xung quanh thì khả năng là cái kỹ năng này có thể gây ra cho các mục tiêu xung quanh nữa. Giống như là kỹ năng của anh chàng ngọn lửa bạch kim, khi chúng ta tấn công vào mục tiêu thì nó sẽ nảy ra thêm 2 mục tiêu xung quanh. Tương tự như vậy, có lẽ là cái này mình sẽ kiểm thử thêm cho các bạn sau. Như vậy là nhìn vào cái bộ kỹ năng này thì giữa hai anh chàng El Castro và anh chàng mới của chúng ta thì nó sẽ
mình suy đoán là anh chàng mới này nó có khả năng gây ra được một lượng sát thương khá cao, bởi vì cái hệ số tăng cường sát thương lên đến 30% này khi chúng ta ném vào các đơn vị lính đó. Đấy, cả cái này nữa này, tăng cường hỏa lực nữa 35%. Và việc tăng cường hỏa lực này nó sẽ giúp cho các cái đợt ném bom của các sĩ quan mà có hệ số sát thương kỹ năng sĩ quan gây ra được một lượng sát thương lớn hơn nhiều đó. Ok. Rồi, trên đây là toàn bộ những thông tin về kỹ năng của anh chàng máy bay ném bom mới ở trong phiên bản 13.0. Thì các bạn đánh giá như thế nào về anh chàng này? Và so với những sĩ quan mà vừa mới xuất hiện, máy bay ném bom cũng vừa mới xuất hiện trong thời gian gần đây, thì các bạn đánh giá nó ra làm sao? Thì hãy để lại ở cái video clip này một phần bình luận nhé. Cụ thể là so với cô nàng này. Ok. Rồi, video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại các bạn ở trong các video clip lần sau. Và tuần tới thì khi mình về nhà thì chúng ta sẽ kiểm thử cái độ hiệu quả của sĩ quan mới so với các sĩ quan mà chúng ta đã có. Ok. Rồi, đừng quên ghé thăm clip cái trang của mình thường xuyên hơn nhé. Và ủng hộ mình bằng cách là like, share và subscribe cái channel của mình. Rồi, goodbye, see you again.